Dân đi của cầu thủ năm nay là 52 tuổi phi võ này. Này tốt lên đỉnh này để họ thổ ra này. Dưới kia so kia là anh Tiễn kìa, anh ngồi dưới kia. Tiễn dúng chim rồi. Dướng nắp, cái tay thù đau này. Quay lại thấy anh Phi. Quá tuyệt vời nghe này. Mình mặc phục thổ này. Thổ nó trời khá hay. Bữa về đá giờ mà về 2 tiếng đồng hồ nghe này. Nè nhã sập đá sập cào 2 lần. Lần đầu thì mình ở sau mình không thấy được. Đâu mà tự giữ bài chứ kia ngồi mình gió bài. Quá tuyệt vời. Bữa anh treo cây đây này.